Xin chào cả nhà, hôm nay câu chuyện của Khanh chia sẻ với cả nhà đó là những chiếc áo bảo hộ. Và trên tay Khanh đây là chiếc áo bảo hộ. Áo bảo hộ, đây áo bảo hộ thì nó sẽ có hai màu trắng và xanh. Thì gia đình mình hỏi Khanh rất là nhiều trong thời gian qua đó là áo bảo hộ dùng như thế nào là tốt. Thì Khanh xin phép chia sẻ lại là áo bảo hộ thì nó sẽ có tổng cộng là 4 level. 4 level, cái level đây là cái level 4 là cái mức độ bảo hộ cao nhất dùng trong người mổ, bác sĩ mổ cũng giống như những người trực tiếp điều trị về Covid. Thì đối với cái level 4, level 3, đây level 3 thì nó sẽ thấp hơn level 4, nhưng mà thấp hơn điểm nào thì trong cái video này Khanh sẽ chia sẻ hai cái mức bảo hộ cao nhất. Tại sao mà Khanh chia sẻ hai cái mức bảo hộ level 3 và level 4 mà không chia sẻ level 1, level 2 thì cũng có nguyên nhân. Bởi vì level 1, level 2 là chuẩn của Việt Nam và level 3, level 4 đạt được hai chuẩn này thì là cái chuẩn để xuất vô Mỹ và nó phải đạt là FDA. Đây có chữ FDA nè, đó, FDA. Đây là cái chuẩn xuất vô Mỹ. FDA là một cơ quan giống như Bộ Y tế của Mỹ chuyên kiểm tra những cái sản phẩm đạt chuẩn. Và quý anh chị có thể kiểm tra cái thông tin của bên Khanh ở trên website của FDA Mỹ. Thì đối với các doanh nghiệp mà cầm cái bộ đồ bảo hộ này mà có giấy chứng nhận FDA là những doanh nghiệp thật và sản xuất được những cái bộ đạt chuẩn để xuất vô Mỹ. Còn những doanh nghiệp mà nói về FDA tôi có nhưng mà show cho các bạn những cái tờ giấy chứng nhận FDA, nhưng khi các bạn kiểm tra lên website không có, đấy là những doanh nghiệp giả. Thì các bạn đừng bao giờ nhìn vào những cái tờ giấy họ đưa mà phải kêu họ gửi cho các bạn cái link để kiểm tra, và mình kiểm tra tận tay trực tiếp trên những cái website của FDA. Nếu mà các bạn vào website FDA mà các bạn nhập mã số vô mà các bạn kiểm tra không có, đó là đồ giả. Còn khi mà các bạn nhận được một file thì cái file đó các bạn vào FDA các bạn download về cũng được. Bây giờ Khanh sẽ hướng dẫn cho các bạn kiểm tra cái FDA trước, sau đó Khanh sẽ phân tích lại hai cái bộ này nó khác nhau gì nha. Đây là cái màn hình của mình rồi. Đây là FDA, trang web của FDA nha. Đây Khanh xin giới thiệu cho mình, đây là website của FDA. Thì khi mà vào website, Khanh sẽ gửi cái link này ở phía dưới để cho mình có thể là kiểm tra, nhấp vào đường link. Đường link đây là đường link nè. FDA data f.cfr/cfm đó, .cfm. Đây là gọi là FDA nè, cơ quan về Bộ Y tế của Mỹ. Đây, ai không hiểu về FDA là Khanh xin phép đọc lại cho mình. FDA viết tắt là Food and Drug Administration, đó là Cục Quản lý Thực phẩm Dược phẩm Hoa Kỳ. Đó, thì những cái doanh nghiệp nào mà đạt được chuẩn đánh giá chất lượng thì mới được nhập khẩu vào Mỹ. Đây một cái size ghi rất là rõ. Rồi, đây là cái giao diện của FDA. Các bạn đây Khanh, cái tờ giấy của Khanh nè, thì nó có là Owner Operation Number. Đây là cái số đăng ký của FDA. Thì các bạn copy cái số này. Số của Khanh là 1070642. Các bạn nhập số 1070642 vào cái website FDA ở vị trí là Owner Number, Owner Operation Number. Đây, các bạn nhập vào vị trí này. Thì khi các bạn nhập vào vị trí này rồi các bạn bấm search. Đó. Các bạn bấm search thì nó sẽ ra đây, nó ra cái hồ sơ của bên Khanh. Nếu mà các bạn nhập vào cái vị trí mà Owner Operation Number mà không có ra thì đây là một cái doanh nghiệp giả. Tức là người ta Photoshop giấy tờ lại các bạn. Một cái giấy tờ FDA là đây nè, người ta có thể Photoshop rồi người ta đổi tên doanh nghiệp lại. Đó. Thì các bạn khi mà yêu cầu họ đưa giấy chứng nhận thì các bạn nhớ kiểm tra lại, hoặc tốt nhất là các bạn nên yêu cầu, Khanh dùng từ tốt nhất, chắc chắn 100% là các bạn yêu cầu họ là cho mình cái số Owner Operation Number, đây cái số này, để mình có thể vào cái trang web này mình tra. Đây là tổng cộng là 10 mấy hạng mục bên Khanh test về FDA. Thì trong đây nó có cái giấy chứng nhận gọi là N95. Đây,
N95 nè. Đó, cái giấy chứng nhận này. Thì bên Khanh đạt chuẩn N95 và các chuẩn khác về đồ bảo hộ cũng giống như là khẩu trang để FDA chứng nhận đưa vào Mỹ. Thì trên cái hộp khẩu trang của mình á thì bên Khanh cũng có để cái chữ FDA lên đây. Thì đó là nguyên nhân tại sao mà các bạn đeo những chiếc khẩu trang N95 trên thị trường mà các bạn vẫn bị lây. Đó là do các bạn xài một cái khẩu trang không đạt chuẩn nhưng người ta ghi cái chữ FDA ghi đại lên. Đó. Các bạn có thể download về nha, download các thông tin, download cái PDF giống như Khanh nè. Đó, nó có sẵn đầy đủ ở trên cái FDA Mỹ luôn. Đó. FDA là cơ quan để nhập khẩu, đạt được FDA thì các bạn mới có giấy phép nhập khẩu vào. Thì hiện tại Khanh chia sẻ luôn các bạn là bên Khanh là đơn vị duy nhất tại Việt Nam đạt chuẩn FDA vô Mỹ về khẩu trang và đồ bảo hộ. Nếu mà không có tờ giấy của FDA thì các bạn không bao giờ xuất được vào thị trường Mỹ hết. Rồi bây giờ trở lại câu chuyện là hai cái đồ bảo hộ level 3, level 4. Đó, thì nó khác nhau cái gì? Đầu tiên nó sẽ khác nhau về chất liệu nha các bạn. Cái level 4 và level 3 thì level 3 có khi các bạn sẽ gặp màu trắng, có khi các bạn gặp màu xanh, nhưng level 4 chỉ có một màu trắng thôi. Cái level 3 tại sao có màu trắng, tại sao có màu xanh, đó là theo từng đợt hàng. Tức là theo từng đợt hàng thì mình nhập về á, cái vải á, nó sẽ màu xanh hay là màu trắng. Rồi. Cái level 3, level 2 giống nhau hoàn toàn về chất liệu, cách may, nhưng nó sẽ khác nhau về cái lớp, đó gọi là lớp chống bắn nước, chống bắn tia. Đó, thì cái level 3 này nó sẽ chống bắn cái nước vào trong người, nhưng đổi lại là cái level 3 này mặt sẽ rất là nóng. Dụng từ rất là nóng luôn. Thì các cái bác sĩ mà mặc level 3 lâu ngày sẽ bị gọi là mất sức, rồi có dẫn đến là gọi là xỉu. Rồi trên tay Khanh đây là cái level 4. Thì cái level 3 đó nó sẽ được may dệt bằng vải PPE nha. Vải PPE 40g. Đây level 3 vải PPE 40g. Đó. Còn level 4 thì may một cái loại vải hoàn toàn khác. Level 4 sẽ được may bằng vải PU. TPU. Đây. PU. Đây Khanh gửi cho mình xem nha. Cái level 4 này mặc cực kỳ mát. Ngoài cái lớp chống bắn nước ra, nó gọi là chống giọt bắn đó, thì level 4 nó còn có cái lớp đó là lớp thoáng khí. Thì khi mà mình mặc level 4 vào nó sẽ rất là mát. Nếu mà level 4 đúng chuẩn mặt sẽ mát. Còn nếu mà các bạn mua level 4 mà không đạt chuẩn, hoặc là level 4 giả, hoặc là level 4 Trung Quốc, thì nó mặt vẫn nóng như bình thường. Đó là cái sự khác nhau. Và level 4 sẽ bảo vệ các bạn tuyệt đối 99%, giống như cái chiếc khẩu trang của Khanh đang đeo là N95, là bên Khanh test là 99%. N95 có nghĩa là lọc virus, kích thước 0.3 micromet trên 95%, nó gọi là N95, thì bên Khanh đạt tới 99%. Còn cái level 3 này chuẩn mà lọc virus thì trên 90% thôi. Nói về tuyệt đối là không. Thì level 4 sẽ dùng cho những anh chị trực tiếp điều trị. Nha. Rồi. Những người tiếp xúc trực tiếp với lại F0. Còn level 3 thì sẽ dùng cho những anh chị gọi là chạy vòng ngoài. Để mình đỡ giảm chi phí, tại vì level 4 lúc nào cũng mắc hơn. Đây là một bộ level 4 bao gồm có là khẩu trang đi kèm, găng tay, vớ. Đấy, khẩu trang, găng tay, vớ. Đây có đủ. Rồi kiến nè. Còn level 3 cũng vậy. Đây là một bộ gọi là combo 4 món, combo 7 món đó. Thì tùy theo nhu cầu của từng đơn vị mà mình sẽ chọn cái loại nào cho nó phù hợp nha. Rồi thì cái video này Khanh muốn chia sẻ với các bạn để rõ được về đồ bảo hộ level 4, level 3 khác nhau gì, cũng giống như là dùng trong những mục đích gì, và cái cách mình kiểm tra một cái bộ đồ bảo hộ đạt chuẩn FDA như thế nào. Các bạn phải vào website FDA để các bạn tra thì nó mới chính xác. Còn các bạn nhận được cái tờ giấy của họ thì cái tờ giấy đó có thể là tờ giấy giả, họ photoshop lại, vân vân. Thì các bạn mua nhiều khi bị tiền mất tật mang. Đó, cái đó là một cái mà Khanh chia sẻ với cả nhà. Còn về khẩu trang cũng vậy. Đợt này dịch của mình tăng là do mình sử dụng những khẩu trang không đạt chuẩn và nó bị gọi là virus nó vào người. Thì khẩu trang đạt chuẩn gọi là gì? Khẩu trang đạt chuẩn N95
phải lọc được virus kích thước 0.3 micromet. Thì các bạn đã biết virus corona to là 1.0 cho tới 1.25 micromet. Thì các khẩu trang trên thị trường lọc là bụi mịn 2.5 micromet, tức là cái lưới lọc của nó là 2.5 micromet. Thì các bạn hình dung là một cái lưới lọc to vậy nè. Đó, con virus của mình thì nó nhỏ, thì các bạn đeo hai cái khẩu trang 2.5 micromet, nó chạy qua chạy lại giữa hai người. Thì cái việc mà đeo khẩu trang mà không đạt chuẩn thì coi như là không đeo. Đó là một cái các bạn vừa mất tiền mà các bạn vừa có bệnh. Còn các bạn đeo một chiếc khẩu trang đạt chuẩn thì nó sẽ giữ virus trên bề mặt, và virus không có bất kỳ một thuốc nào trị hết. Thành ra các bạn đừng có hy vọng là nó sẽ diệt được virus. Đó, nó chỉ giữ được virus trên bề mặt và tự virus nó chết thôi. Khi đeo khẩu trang đạt chuẩn N95 rồi thì ngoài cái chuyện nó đạt chuẩn ra, nó còn phải có là dễ thở. Thì cái khẩu trang vô Mỹ nó ngoài cái chuẩn lọc ra nó còn phải dễ thở, thì cái khẩu trang của mình rất là dễ thở, các bạn không cần phải sử dụng hai cái để đeo. Rồi cái khẩu trang đạt chuẩn vô Mỹ ngoài ra nó còn có cái cọng dây này nè, nó sẽ không gây đau hai cái lỗ tai. Rồi khẩu trang đạt chuẩn nó sẽ đeo vào và không bị ngứa cái lỗ mũi. Khi mà ngứa cái mũi các bạn cào các bạn khều vào á thì gọi là virus nó sẽ dính vào, tại vì khi mà virus đó, nó giữ trên bề mặt nè, các bạn cứ khều dịnh cái tay vào thì nó sẽ vào trong người bạn. Đó là những cái cách mà Khanh muốn chia sẻ để cho cộng đồng mình có thể nắm được những chiếc khẩu trang, những chiếc áo bảo hộ đạt chuẩn như thế nào. Rồi bye bye cả nhà, và xin hẹn gặp lại ở những video clip sau nha. Xin chào.